Sự xuất hiện của Uông Phù Chỉ khiến lệnh Ý Hoàng Quý Phi mắc chứng tim đập nhanh. Vào ngày xuân, Yến Uyển mắc chứng tim đập nhanh. Hoàng đế theo quy củ tấn phong Dĩnh Phi thành Dĩnh Quý Phi, Khánh Phi thành Khánh Quý Phi, cùng Yến Uyển giải quyết chuyện lục cung. Tuy Dung Phi danh vị chưa được phong, nhưng cũng được đối xử như Hoàng Quý Phi, vượt hơn người khác. Bình an vô sự như vậy đến năm Càn Long thứ 35. Thập thất A Ca Vĩnh Lân được 3 tuổi trùng ngày hợp cung Quốc Khánh. Lúc này Yến Uyển đã được tấn phong làm Hoàng Quý Phi, xử lý chuyện lục cung cũng được 5 năm. Mà Vĩnh Lân đã được 3 tuổi, Hoàng đế rất yêu thương. Theo lý thuyết, Hoàng đế yêu thương ấu tử như vậy thì tất nhiên là yêu ai yêu cả đường đi, sủng ái Hoàng Quý Phi Ngụy Thị. Nhưng mà mấy năm nay, Hoàng đế chỉ duy trì sự khách khí thể hiện với nàng. Hoàng đế chuyên sủng cũng chỉ có Dung Phi Hàn Hương Kiến cùng Đôn Tần Uông Phù Chỉ. Mà Phù Chỉ được sủng ái, nàng ra khỏi thừa càn cung của Dung Phi mà trở thành tân chủ nhân của Dực Khôn Cung. Hoàng đế đã từng nói, Uông Thị cẩn thận, cho nàng chiếu cố Dực Khôn Cung, chăm sóc hoa cỏ cũng tốt. Đương nhiên, mọi người đều thấy đây là việc đương nhiên. Ô Lạc Na Lạp Như Ý chết, Dực Khôn Cung hoang vắng cũng đã có tân chủ nhân. Hoàng đế còn yêu sủng Dĩnh Quý Phi vì có công dưỡng dục thất công chúa, cũng như làm chủ hôn sự của thất công chúa với Mông Cổ, cho nên Dĩnh Quý Phi đoạt được tôn vinh, không thua gì Hoàng Quý Phi. Mà Yến Uyển thân sinh ra vài đứa con, cuối cùng cũng không được nuôi dưỡng bất cứ ai, một năm chỉ có thể gặp con được một lần. Như vậy, người nắm quyền hành lục cung nhưng lại không giữ được con bên cạnh dưỡng dục. Trong cung tất nhiên có nhiều lời ra tiếng vào, nhưng Hoàng đế cùng Thái hậu chỉ nói, nếu muốn làm tốt việc xử lý chuyện lục cung thì tất nhiên phải chuyên tâm, không thể vì điều khác mà phân tâm được. Nghe nói ngày ấy, Phù Chỉ ở Dực Khôn Cung ngắm hoa, khi nghe được điều đó, nàng chỉ cười lạnh một tiếng với các cung nữ. Nói như vậy thì Hoàng Quý Phi bất quá cũng chỉ là quản gia của cái hậu cung Tử Cấm Thành này mà thôi. Phù Chỉ khi đó chỉ là Đôn Tần, nói như vậy là không xem trọng Hoàng Quý Phi, tất nhiên là vì nàng nhận được ân sủng thâm hậu. Nhưng mà lời nói đó cũng là lợi hại, cũng là nhìn ra Yến Uyển đối với việc hậu cung lực bất tòng tâm, đó là vị đồng phó hậu sao. Dĩnh Quý Phi là thủ lĩnh của đám Tần Phi Mông Cổ cũng khinh thường Yến Uyển, tự nhiên đám Tần Phi trở thành một phái lấy Dĩnh Quý Phi làm chủ mọi chuyện. Dung Phi độc lĩnh thịnh sủng nhiều năm, toàn làm theo ý mình, đó là Khánh Quý Phi, Du Phi, Uyển Tần cũng im lặng, ít khi đi xã giao với nàng. Hậu cung tứ phân ngũ liệt như vậy, Yến Uyển muốn duy trì thể diện cực kỳ vất vả. Phù Chỉ nhiều lần khiến Yến Uyển mất mặt, nàng vài lần kiềm chế không được liền đến gặp Hoàng đế phân trần. Nàng rưng rưng nước mắt nói liên miên, Hoàng đế chỉ dừng bút hỏi, cái gì? Yến Uyển rút cuộc lại nói không được, ngẫu nhiên Thái hậu nghe được, còn mỉm cười chế giễu. Làm Hoàng Quý Phi cũng đã lâu, nhưng sao vẫn không nhận được khẩu phục tâm phục chứ, khiến ai gia nghi hoặc quyền vị Hoàng Quý Phi của ngươi chắc có được yên ổn hay không đây? Yến Uyển cúi đầu, cố gắng nghe lời miệt thị, chỉ có thể biết vâng lời thưa dạ, ôm nỗi hận vào trong. Dù sao tốt xấu vẫn còn có thập ngũ A Ca Vĩnh Diễm, đứa nhỏ đó là thánh tâm, ngay từ đầu vẫn còn có hy vọng. Rốt cuộc nàng cũng là Hoàng Quý Phi duy nhất nhiếp chính chuyện lục cung. Hoàng hậu Như Ý qua đời cũng được 3 năm, 3 năm tang kỳ cũng đã xong, chuyện lập hậu cũng là quy củ, đây chính là điềm báo. Năm đó Ô Lạc Na Lạp Như Ý cũng trở thành hoàng hậu sau 3 năm mãn tang của Hiếu Hiền hoàng hậu. Nhưng mà đáy lòng nàng cũng biết điều đó là không thể, trừ khi con nàng nhận được thánh sủng thì nàng mới có thể trở thành hoàng hậu. Năm 10 tuổi, Vĩnh Diễm cái gì cũng đều biết, đến thỉnh an nàng nhẹ giọng nói, Ngạch nương vẫn còn ngóng trông được phong hậu sao? Yến Uyển phủ phục mái tóc mệt mỏi ôn nhu nói, Ngạch nương khổ tâm bao toàn chính mình cũng đã nửa đời người, nếu thật sự có ngày đó cũng coi như là có thể thở phào một cái. Vĩnh Diễm từ chối cho ý kiến, chỉ nhẹ nhàng lắc đầu. Mấy năm nay Ngạch nương chịu nhiều ủy khuất, Nhi thần cũng biết một chút. Ví dụ như thất tỷ tỷ vẫn được Dĩnh Quý Phi nuôi dưỡng, ngay cả hôn sự của tỷ tỷ mà Ngạch nương cũng không thể làm chủ. Hoàng A Mã cùng Dĩnh Quý Phi thương nghị đem thất tỷ tỷ gả đến Mông Cổ. Về phần cửu tỷ tỷ, cách biệt mấy năm nên cũng không thể thân thiết với Ngạch nương. Yến Uyển khi nghe con nói ra hết tâm sự thì thấy đáy lòng chua xót.
Mấy năm nay cũng có ân sủng nhưng hoàng đế chỉ nhìn về nàng một cái, ánh mắt khiến nàng rùng mình. Tâm tư của hoàng đế nàng chưa bao giờ hiểu hết, nghĩ như vậy nên ngữ điệu của nàng bất giác lạnh lùng. Dù sao cũng chỉ là nữ nhi mà thôi, không ở bên người cũng không sao, hôn sự bọn nó có người giúp đỡ là tốt rồi. Vĩnh Diễm, chỉ cần con không chịu thua kém, khiến Hoàng A Mã thích con, Ngạc Nương vẫn còn cơ hội nắm được ngôi hậu mà trông cậy vào. Vĩnh Diễm nhẹ giọng nói, Hoàng Ngạc Nương kia. Yến Uyển giật mình chợt biến sắc, nàng ta không phải là Hoàng Ngạc Nương của con. Một tiếng gọi này của con nếu bị người ngoài nghe thấy thì không biết sẽ nhận bao nhiêu phiền toái đây. Bỗng nhiên Yến Uyển có chút thương cảm thấp giọng nói, Ngạc Nương hiểu được ý của con là sợ nếu Ngạc Nương có được hậu vị thì sẽ khó tránh khỏi việc có ngày như Ô Lạc Na Lạp Thị, nhưng nếu Ngạc Nương thật sự có ngày kia thì chắc chắn sẽ khác với nàng ta. Vĩnh Diễm ngưng thần một chút, Hoàng A Mã không phải là người đối xử với người khác như vậy, nhất là Ô Lạc Na Lạp nương nương. Hắn vẫn chưa nói thêm gì nữa vì Tiến Bảo đã vội vàng chạy vào, báo cho nàng biết tin hoàng đế mắc chứng phong hàn. Hoàng đế xưa nay chăm chỉ việc dưỡng sinh nên rất ít khi mắc chứng phong hàn. Yến Uyển thân là hoàng quý phi, không thể không đến thăm. Bước vào dưỡng tâm điện rồi đến Noãn Cát. Hoàng đế cũng không có ở tẩm điện mà là ở phía sau mai ổ. Đó là một cái phòng nho nhỏ, trong phòng mọi vật đều dùng hoa văn hoa mai. Ngày hè hóng mát, đúng là nơi nghỉ ngơi. Chỉ là Yến Uyển không thích đi đến nơi này, vì nàng sẽ nhớ tới nữ tử yêu thích hoa mai kia. Nhớ tới nàng, Yến Uyển vẫn còn hận ý. Lập tức nàng hỏi Lý Ngọc, nếu hoàng thượng mắc chứng phong hàn sao lại còn nghỉ ngơi ở mai ổ mà không ở tẩm điện? Lý Ngọc thư dạ, chỉ nói hoàng thượng mệt mỏi không muốn đi đâu. Yến Uyển cũng không nói thêm, lập tức đi lên. Thân mình hoàng đế không khỏe, nằm nghiêng ở tháp thượng mà ngủ. Trong phòng có mùi dược liệu. Yến Uyển biết hơn phân nửa là hoàng đế đã uống thuốc, liền hỏi, Thái y đã tới rồi sao? Quả nhiên Lý Ngọc nói, dạ, hoàng thượng vừa mới uống thuốc nên mới nằm xuống ngủ. Yến Uyển hỏi, sao không sớm đến bẩm báo cho bổn cung biết? Lý Ngọc cũng chỉ có thể nói, ngay cả hoàng thượng ở cùng với Dung Phi và Đôn Tần cũng không thông báo, mà hoàng thượng chỉ nói muốn ngủ một chút. Nhưng hoàng quý phi không giống người khác, vị phân nương nương tôn quý, đầy tớ này tất nhiên phải đến bẩm báo. Nghe được lời nói này, Yến Uyển bỗng nhiên thấy thư thái, nàng không dám cùng Lý Ngọc so đo trước mặt hoàng đế. Hoàng đế vốn ngày thường da trắng nõn, nay thêm chứng phong hàn, hai gò má nổi lên nét hồng, đôi mi tối đen. Nàng bỗng nhiên nhớ rõ trong kinh thi mà hoàng đế đã từng dạy nàng, câu mà người giật khôn trung cung hay niệm, tan chi vị lạc, kỳ diệp ốc nhược, thu ta cưu hề, vô thực tan trăm, thu ta nữ hề, vô giữ sĩ trăm, sĩ chi đam hề, do khả tuế giả, nữ chi đam hề, bất khả thuế giả. Lược nghĩa, cây dâu chưa rụng thì lá trơn mướt, như dung sắc em còn đẹp đẽ rõ ràng. Than ôi này chim cưu, mi chớ ăn trái dâu nhiều thì mi phải say. Than ôi này con gái, chớ phải lòng mê trai, con trai có phải lòng mê gái thì còn có thể gỡ ra được, con gái mà phải lòng mê trai thì không thể gỡ thoát ra được. Còn có vài câu thơ mà nàng còn mơ hồ nhớ rõ. Cùng ngươi giai lão, lão sử ta oán, kỳ tắc có ngạn, cách tắc có phán, tóc để chỏm chi yến, nói cười yến yến, lời thề son sắt, không tư này phản. Yến Uyển không kịp than thở, đó là chuyện xưa, nàng cũng không hề quen biết. Nhân thế hoa nở hoa rơi, nàng cố chính mình còn không kịp. Nàng nghĩ nếu nhân lúc này chăm sóc hoàng đế, nếu có thể dốc lòng chiếu cố hết sức thì cũng có thể gợi lên nỗi nhớ tình cũ của hoàng đế. Vì thế nàng tiến lên nhìn kỹ hoàng đế, thấy hoàng đế chỉ là ngủ say, cũng không dám gọi. Yến Uyển thở phào một cái, hoàng thượng bận việc quốc sự cho nên bị cảm phong hàn, ngươi cố gắng đừng làm cho hoàng thượng thêm thương tâm. Lý Ngọc cười khổ, dạ, chỉ là nô tài không thể khuyên được. Mấy năm nay tính tình hoàng đế thích cô độc một mình, Yến Uyển đương nhiên hiểu được, lập tức liền phân phó Lý Ngọc đi ra ngoài, chỉ một mình nàng ở lại hầu hạ. Lý Ngọc vội vàng cười một chút rồi đi ra ngoài. Yến Uyển tha thiết cầm một cái gối mềm, nhẹ nhàng ôm lấy cổ hoàng đế, ý muốn gối đầu hoàng đế cao lên một chút. Hoàng đế bỗng nhiên cựa mình, khóe mắt hắn bỗng nhiên có một giọt nước trong suốt chảy xuống. Yến Uyển thầm giật mình, càng thêm kinh ngạc.
Chỉ cảm thấy trong lòng vô số ý niệm trong đầu xuất hiện. Ánh mắt nàng bỗng nhiên dừng ở trên bàn, thấy một cái tráp làm bằng âm ngọc. Nàng biết đó là vật yêu quý của hoàng đế. Đáy lòng nàng đang dịu dàng, bỗng nhiên ngưng tụ thành một chút cười lành. Ánh mặt nàng lạnh lùng nhìn chăm chú vào chiếc hộp. Chẳng lẽ chẳng có vật gì? À, nhiều năm như vậy, hoàng đế cũng đã quyết tuyệt buông bỏ nàng ta rồi sao? Gánh nặng trong lòng Yến Uyển liền được giải tỏa. Đang muốn nở một nụ cười, bỗng nhiên nhìn thấy phúc bào trước ngực hoàng đế lộ ra một màu kiều diễm. Lòng của nàng chợt khẽ rung lên. Phúc bào đó ước chừng là vật năm cũ, vẫn là năm Càng Long đầu tiên. Phúc bào thêu mấy đóa hoa màu xanh nhạt của cây anh đào, phân tán có chút hoa đỏ sẫm. Năm đó nàng ta vẫn là Thanh Anh, hắn cũng là Hoàng Lịch. Yến Uyển giật mình. Hắn sủng ái Đôn Tần vì người đó có vài phần dung nhan và tính tình giống với Đôn Tần. Nàng bỗng nhiên nhớ tới hôm nay là ngày gì? Là ngày 14 tháng 7. Năm xưa có một người dùng một cây chủy thủ kết thúc mạng sống của chính mình. Thì ra là thế, nguyên lai như thế. Trần cảm phong hàn này, tất cả đều vì như thế.